Các bạn đã thấy hôm nay có event gì mới không? Hiện tại thì event dự trữ chiến lược đang diễn ra trong game Rise of Kingdom. Và mình, Rock Free to Play sẽ hướng dẫn các bạn làm thế nào để có thể giành được top 1 trong event lần này. Nếu bạn cũng là một người yêu thích tựa game Rise of Kingdom thì hãy ngay lập tức cho mình một nút đăng ký kênh, vì ở đây mình sẽ up các video hàng ngày hướng dẫn các bạn cách chơi game, những mẹo hay cũng như tư vấn trả lời các bạn về cách bùi tướng và những vị tướng mới nhất trong game Rise of Kingdom. Đầu tiên thì chúng ta hãy cùng nhìn qua về phần thưởng của cái event dự trữ chiến lược này. Ở đây chúng ta có hạng 1 của event, chúng ta sẽ nhận được gem tăng tốc xây dựng, tăng tốc huấn luyện và một cái item mà mình nghĩ là bây giờ nói thật ta nó cũng không thật sự là quá ngon nữa rồi, tăng 5% đép trong 12 giờ. Ngoài ra thì tất cả các thứ hạng ấy đều sẽ được nhận thêm một cái rương, và khi chúng ta mở cái rương này ra các bạn sẽ nhận được chọc vàng miễn phí, nhưng đương nhiên là để sử dụng cho những con tướng farm chứ không được cho những con tướng ngon. 3 con tướng farm mà chúng ta nhận được trong event đợt này là những ai? Thì con thứ nhất, ở đây chúng ta có con Cleopatra. Đây là con tướng farm đời đầu trong game. Trước khi hai con tướng cam mới ra sau này đó nó xuất hiện thì Cleopatra là con tướng farm vàng duy nhất trong game. Nhìn qua bộ skill ấy thì con Cleopatra này ấy, nó là tướng farm thì mình sẽ không đề cập đến chiêu 1 nhiều, tại chiêu 1 đa số là cho có thôi. Con Cleopatra này nó sẽ tăng tốc độ thu gom đá và tốc độ thu gom tài nguyên khác 20%. Đá thì sẽ được 30, còn tài nguyên khác 20%. Thì con này sử dụng để đập đá phá ke rất là tốt nhá. Trọng tải của đội quân được lãnh đạo bởi chỉ huy này tăng thêm 50%. Có nghĩa là bình thường các bạn gửi từng đó quân, các bạn thu thập được 1 triệu tài nguyên đi, thì con Cleopatra này có thể thu thập được khoảng 1,5 triệu, rất là ngon. Cái này thì các bạn gửi Cleopatra này vào những cái mỏ liên minh ấy, nó sẽ thu thập được rất là nhiều tài nguyên nhá, bởi vì nó đào được nhiều hơn. Mà mỏ liên minh thì ai cứ gửi được nhiều quân rồi trọng tải lớn hơn thì càng có lợi. Cái này thì búp cho đơn vị tấn công và đơn vị phòng thủ, cho đơn vị tấn công và đơn vị bao vây, và búp mà 50 công 50 thủ luôn. Nhưng mỗi tội thì cái quân xe chẳng ai xài cả. Skill chuyên môn của con Cleopatra này có nghĩa là khi các bạn đào xong một mỏ tài nguyên ấy, các bạn sẽ có thư gửi về hòm thư các bạn, và các bạn sẽ nhận được những cái hộp tài nguyên. Những cái hộp mà mở ra tài nguyên ấy thì thực sự cái skill này nó rất là phế, và mình thấy nó thật sự nó không hợp lý chút nào cả, nó cần phải được sửa lại trong tương lai. Con tướng farm thứ hai đó là con Sơn Đeo này, thì mình lại tương tự thôi. Chiêu 1 của con Sơn Đeo này thì thực ra nó gây sát thương khá là ok, 1400, giảm nộ 100. Nhưng mà tương tự là mình đã nói rồi, tướng farm thì các bạn không thể nào đem ra đánh nhau được đâu. Chiêu thứ hai sẽ tăng tốc độ thu gom vàng và tăng tốc độ thu gom tài nguyên khác. Thì nếu như con Cleopatra ấy, là để tăng khả năng thu thập đá, thì con Sơn Đeo này các bạn sẽ tăng khả năng thu thập vàng. Ở đây cũng ta có thưởng máu và thưởng sức mạnh cho quân bao vây 30%, không có gì hot. Khi đội quân được lãnh đạo bởi chỉ huy này chỉ bao gồm đơn vị bao vây, tất cả các đòn tấn công có 10% cơ hội gây ra sát thương cho mục tiêu, hệ số sát thương 1000. Nghe thì ngon đấy, nhưng mà đánh nhau không được nha các bạn, bởi vì các bạn mang bao vây ra đã không có đam rồi, có cộng thêm 2000 sát thương thì may ra. Và chiêu cuối thì mình nói trong 3 con tướng vàng ấy, 3 con tướng cam ấy, thì chiêu cuối của con Sơn Đeo này là ngon nhất, bởi vì nó sẽ tăng trọng tải, sẽ tăng trọng tải thêm 30%. Đó thì không, cái này mình không bàn tới, bởi vì khi mà các bạn đã có nhiều quân rồi thì các bạn tăng trọng tải nó cũng không thật sự quan trọng đâu. Nhưng mà mình thích cái là cái cộng thêm 10% tài nguyên khi thu thập này nè. Đó, các bạn có thể sử dụng để đào, ví dụ các bạn đào gem nó sẽ rất là có lợi. Các bạn đào khoảng cứ 10 gem các bạn đào đi, các bạn sẽ thu được thêm 1 gem nữa, nó sẽ tăng tốc độ lên. Nó giống một con tướng tím, đó là con Matida. Đây, con Matida chiêu chuyên môn của nó được nhận thêm 10% tài nguyên sau khi thu gom. Đó là mình thích con này với con Cleopatra, con Sơn Đeo mình nhầm. Thì các bạn, nếu như các bạn mà chơi event này ấy, thì các bạn nên mắc con này sớm nhá. Cái con tướng cam farm thứ 3 là con Isida, thưởng tấn công 30%, tăng tốc độ nhận được thỉnh nộ thêm 30%. Cái này thực ra nếu mà nói đúng ra thì chiêu này trên lý thuyết là rất là ngon nhá, nhưng mà vẫn chưa thấy ai áp dụng được vào thực tế nhiều. Đây, tăng tốc độ thu gom thực phẩm, gỗ đá. Thì ở đây thì nếu như con Sơn Đeo này đào vàng, con Cleopatra đào đá, thì con Isida này chúng ta sẽ thích hợp với việc đào lúa nhá, đào thực phẩm này, 30% này, tăng tốc độ đào thực phẩm. Đây, tiếp tục là một skill nữa, tăng trọng tải quân, giống một con Cleopatra thôi.
một chiêu búp tăng sức khỏe cộng thêm là tăng 15% máu, thưởng sát thương kỹ năng thêm 15%. Còn Ishida này thực ra vẫn đang là một cái dấu chấm hỏi nhé, liệu chúng ta có thể sử dụng Ishida được ở trong Open Field không? Các bạn nếu như các bạn có nhận xét và có thể cho mình biết là liệu có ai đã từng sử dụng con Ishida này thành công không thì có thể comment ở phía bên dưới nhé. Thì chiêu chuyên môn của con Ishida này là 3 tách trà, đúng không? Đòn tấn công thường của đội quân lãnh đạo này có 10% chữa lành một số đơn vị thương nhẹ, hệ số chữa lành 5%. Hiệu ứng này có thể kích hoạt một lần mỗi 3 giây. Đó, mặc dù là một con tướng farm nhưng con Ishida này cái bộ skill của nó ấy, có thể nói cũng đứng ở vị trí một tướng support được. Và trên lý thuyết là có thể kết hợp được với một số con tướng. Nhưng đến hiện tại mình vẫn chưa cảm giác có một cặp tướng cam nào thật sự lợi hại. Có thể là có thể kết hợp với con Khan chẳng hạn, đúng không ạ? Để búp cái sát thương, búp hồi nộ thì không biết là nó có hiệu quả không. Thì cái này có lẽ là cần phải chờ rất nhiều cao thủ khác test, đúng không? Nhưng mà mình đánh giá là nếu đã là tướng farm thì các bạn không nên dồn tượng cho con này, mà chúng ta nên dồn tượng cho con Sundeo nhé. Về cách chơi, chúng ta sẽ có 3 cách để thu thập được hộp đồ dùng. Và cái số lượng hộp thu thập được càng nhiều thì top của các bạn càng cao. Và top càng cao thì các bạn càng giành được những phần thưởng nó cao hơn. Thì 3 cách ở đây là: thứ nhất, chúng ta có thể được thưởng ngẫu nhiên khi thu gom tài nguyên trong thành phố. Tức là các bạn ấn thu gom tài nguyên như thế này. Đó, đây khi nó hiện lên bạn nhận được một thư mới này thì chúng ta sẽ vào check, được nhận được một hộp cung cấp. Thì cái tỷ lệ ở đây là hên xui nha. Đó, có lúc mình ấn thì nó thu thập được mấy hộp cơ, nhưng cũng có lúc không được hộp nào. Thì cái cách đơn giản nhất để nhận được tối đa ấy là các bạn cứ khoảng 20 đến 30 phút thì các bạn sẽ vào, các bạn thu thập tài nguyên trong thành phố một lần. Đó, các bạn phải canh thôi. Và có một cái lưu ý là mình cảm giác càng về cuối ngày ấy thì số lượng hộp nhặt được từ bằng cái việc mà thu thập tài nguyên ở trong thành phố ấy nó lại càng giảm. Đó, nên là đầu ngày ấy các bạn siêng vào, cứ khoảng 5-10 phút các bạn vào bấm. Nó có vẻ nó không quan trọng là chúng ta thu thập bao nhiêu tài nguyên nhé. Cứ khoảng 10 phút, 15 phút các bạn vào bấm một lần là các bạn có khả năng sẽ nhận được cái hộp đồ dùng. Cách thứ hai là đánh người man rợ ở trên bản đồ. Thì cái này cũng khá là dễ hiểu thôi. Khi các bạn tấn công man rợ trên bản đồ như thế này là các bạn sẽ có khả năng nhận được cái hộp đồ dùng. Thì một cái mẹo ở trong cái đánh man rợ là các bạn có thể sử dụng con Di. Nếu các bạn không có Di, các bạn có thể sử dụng cái con như là Tôn Tử, Ethelflaed, những con tướng là có chiêu AOE ấy, để các bạn có thể kéo được nhiều con man rợ. Ví dụ các bạn đánh một con này là nó chỉ tốn các bạn có 50 AP thôi, hoặc là 40 AP nếu các bạn cộng điểm tài năng đúng. Đó, thì khi nó ra skill ấy nó sẽ lan sang qua bên này là các bạn sẽ đánh được 2 con, nhưng mà chỉ tốn AP cho một con thôi. Bây giờ thì mình hãy cùng chờ xem là liệu cái con man rợ này có đem về cho mình được cái hộp đồ dùng nào không. Yes, có thư mới nè. Đó nha, có nha, đánh man rợ này. Thì cũng tương tự như cái thu thập tài nguyên trong thành phố, mình cũng có cảm giác là càng về cuối ngày ấy thì cái lượng hộp rơi ra từ đánh man rợ ấy nó cũng càng giảm xuống, nên các bạn cũng nên đánh man rợ từ sớm. Bạn nào lười thì có thể kéo 5 đạo ra đánh một lúc, còn bạn nào mà có thời gian, có tướng để kéo man rợ ấy thì có thể đánh vừa kéo. Và cuối cùng ấy chúng ta có thể thu thập được hộp đồ dùng ngẫu nhiên khi thu gom tài nguyên trên bản đồ. Có nghĩa là khi các bạn gửi lính đi ra ngoài thì các bạn sẽ có tỷ lệ các bạn thu gom được hộp tài nguyên. Và ở đây có một cái mẹo là các bạn không nhất thiết các bạn phải gửi ăn càng nhiều là càng được nhiều hộp, mà ở đây mình sẽ cung cấp cho các bạn luôn, đó là số lượng tài nguyên tối thiểu để các bạn có thể nhận được hộp đồ dùng là 80.000. Đây, các bạn điều chỉnh nó về cho mình. Đó, các bạn cứ lấy vừa khít số 80 cho mình, không cần nhiều hơn. Đây, căn nó về 80. Rồi, 2080. Tối thiểu của lúa và gỗ là 80.000 là ok. Đó, để cho các nhanh ấy, thì các bạn sẽ set đội quân, đúng không? Các bạn sẽ set nó ra. Các bạn cho vào đội quân nhanh này nè, 80.000 cho ra đào. Sao các bạn lại cho thêm một đạo khác? Cứ đúng 80.000 cho mình nhá. Đá thì ít hơn một ít, nhưng mà mình khuyên là các bạn nên đào gỗ thôi, đào gỗ với lúa thôi cho nhanh, vì hai cái đó đào nhanh lắm. Đây, các bạn cứ lấy từ 80.000 trở lên, 81 như mình cũng được nè. Lại cho nó vào. Đây, lại cho nó vào. Đúng không? Đó, cho nó vào khe thứ hai. Thì cũng tương tự như vậy, thì cứ mỗi lần đào, ví dụ như hiện tại nè, mình đào một cái mỏ, mình đào mà 80.000 tài nguyên lên, đấy chỉ hết khoảng 8 phút thôi. Thì mình cứ cho là 10 phút đi, thì khoảng 10-15 phút đấy, các bạn sẽ vào, các bạn cử 4 đến 5 đạo ra đào tài nguyên như thế này. Thêm một đạo đi đánh man rợ nếu các bạn rảnh. Và các bạn thu thập tài nguyên ở trong thành phố cho mình. Đây, mình sẽ thu thập tiếp. Đó, đây thì nó nhanh quá, nó gần quá nên các bạn chưa có được tài nguyên.
thì khi mà các bạn để khoảng 10-15 phút ấy, thì các bạn vào là nó sẽ nhận được. Thì để đua được cái event dự trữ chiến lược này ấy, thì thật sự là các bạn không có cần đánh man rợ nhiều đâu, mà chủ yếu là qua cái mẹo farm tài nguyên. Đúng 80.000 trở lên là được nhá. Nhiều bạn bảo là phải 120, 150 đấy, là không đúng đâu. Mình đã test rồi, cứ 80.000 trở lên là ok, dưới 80.000 là không ra. Đồng thời là ngẫu nhiên nhá, có thể có lúc các bạn sẽ được, có lúc các bạn không được. Nếu các bạn đánh cái event này mà đến đoạn cuối ấy, mà thường thì chúng ta sẽ chỉ đua một cái đó thôi. Nếu mà đến đoạn cuối mà cảm giác mà điểm số nó sát ấy, thì các bạn có thể đưa ra để đánh man rợ. Nhưng mà thật sự là event này nếu mà nói đúng ra thì cũng không thật sự là ok đâu. Ở đây thì mình sẽ test, mình sẽ mở thử cho các bạn một vài hộp trước. Đây, 15 hộp cung cấp, mở luôn. Phần thưởng nhận được hộp cung cấp, tăng tốc huấn luyện, tăng tốc xây dựng, mũi tên chống trả. Cái này dùng cho những bạn nào mà mới chơi ấy, dùng để úp cái tháp canh nhá, úp tháp canh hơi nhanh. Vừa rồi là hướng dẫn event dự trữ chiến lược của mình. Nếu các bạn cảm giác video của mình giúp ích các bạn trong quá trình chơi game thì các bạn có thể cho mình một nút đăng ký kênh ở kênh Rock Free Play. Mình có úp rất nhiều clip video hướng dẫn về các bạn chơi game Rise of Kingdom cũng như cập nhật những thông tin mới nhất trong game. Hẹn gặp lại các bạn trong những clip sau.